Thưa ông bà anh chị em, cách đặc biệt đôi tân hôn rất thân mến. Chúng ta quy tụ nhau trong ngôi thánh đường này, trong ngày trọng đại hôm nay, để chúng ta cùng dâng những lời cầu nguyện cho tình yêu của đôi bạn sẽ được Chúa chúc phúc. Chỉ cho tình yêu và lòng chung thủy của em như nhân cha và con và thánh thần.